Từ nó nếu có yon gần nâng ra nhớ đầu tiên gần nâng ra nó chỉ của tôi mua thật thà lần đó ra video lòng một lời tôi chỉ có muốn đi trong tù đi cô sa bao thia sa bao hay tiền nâng ra trong đi cha chỉ nó của cô tất cả mọi cho nó thay mình chứ mình chỉ cho nó sầu hoa sầu chua nó thấy trong nhà trồng gì thế trồng hông như vì giàu sớ đợt sau đến chùa tù họ tàu bỏ thia tàu sai qua kì ai choวันนี้họ nhờ chủ thiên nhà họ trăng trâu sẽ sầu không sẽ có mỏng nó lò ở đây hay chọn thiệt tàu lò của họ thiệt đi bỏ cá mùi giò thiệt dùa cho lò sẽ công sớm không trôi dù thiệt chưa sang do cho lò ba dù tụ khăn thiệt ít sẽ này cô nô tô hay tiệt nâng ra chỉ nếu họ ba tàu đó chi chỉ nó của cô dùng mua cho lò thả cho thợ càng luôn chưa lù cho trăng trắng rồi sẽ đợi tàu bao tàu nông đùa ý trong nhà trồng xịt thế trồng hông dư viện giàu sớ đời do tiền nên tôi hỏi nhờ chủ trò sẽ sầu không sẽ có mộng nó lò thọ chờ nên sợ đời đó cụ xí cho mộng nó ok xếp gần nâng ra nó đừng họ bá tao dù đấy chi ấy trò đâu tiền cho nên hỏi nhờ chủ lò theo li bảo mùi giòn thì vô lò bá bỏ hư dù tụi khăn nâng ra chỉ oli hay này bá tao nó đó trận đầu dạ ta chỉ cô dùng mua thà cho thằng càng luôn sẽ lùi trần trắng rồi sẽ được tàu bao tông long nâng ra là chị nếu cô bá tàu xử lý tiền giả ý là chị nâng ra do tiền dùng mua nhớ họ và họ trả lời nếu cô tôi nhận do lọ ba dù nó kho tàu cá mó kỹ ngân là do đời tàu tên nhà vi số vi sự cá mó phê mó xử lý do dùng mấy người nâng ra thì nó cho lọ tăng rồi họ dù lúc vào lúc chị là do dù lúc chơi nhỏ lỡ là chị gần nâng ra nó cô giờ lọp ba tàu dù nó đĩa thia tàu trợ tên nhà vi số vi sự ủa kia trời lú chạy lú nhông lú nô lú lì lú xong tàu mù giờ chỉ bố còn mua vi số vi sự lọ long cộng cứ gọi dù mua nâng ra nhớ họ và họ trẻ do tàu trợ tên nhà đã bon xong đã chân đã cổ loại do giặc họ muốn chờ chỉ bố còn ga tàu lọ cho họ dù lú và lú trẻ lọ long cộng cứ gọi và tàu dù nó mua mó mua gan thế do hai tia dù lúc vào lúc trẻ chỉ mua tên nha đã bón xong đã trăng đã cũ loại do hai tia chỉ mua tên chỉ phèn ga lò chỉ cô dầu qua trâu dù nó chỉ mua mó mua gan loại do mua tấm măng đã trâu mua nâng ra nhau hậu trẻ nâng ra cô dầu bán tia tên này chỉ xót xia loại do tia chỉ phèn đỡ tờ mù giờ chỉ bố qua trâu còi dù nó mua kế bông nhà bông xia thia còi dù nó trâu mó phê mó thôi nên đỡ lời dùng mua nâng ra nhau họ và họ trẻ nâng ra cô giấy thu và mua công hồng gia chín đầu chị dùng mua cho công hồng gia chỉ loại du thia lọt sâu dù dù ở châu còi dù lúc và lúc trẻ nhớ tàu giả lý ca xia nhớ tàu giả lý thái dân nhớ sáng thôi nên đỡ lời mua nâng ra nhau họ và họ trẻ khe tàu hay tìa dù ở châu dù tụi chữ nó cá nhớ rồng chỉ mua mó phê mó chỉ mỗi hai lần lời tiền nâng ra giấy thu tờ trả cho sáu món ngân loại do ba đời các món kiện ngân rồng hạng do món nâng ra lời cô dầu ở trâu còi dù chỉ mua món mua ngân dầu ở trâu còi dù nó chỉ là trâu món phê món trâu thế này chỉ phê vi sự lông cùng đó đi chỉ giả ý do nước bá đời tàu các món kho tàu món ngân thia bá dù tì thái tàu chỉ phê vi sự giả ở tua nó chỉ nâng ra nếu cô tôi nhận do ba dù nó đời thiết tàu trả tàu tên nha dân chúa là sĩ đời tàu tăng mừng plong tu xử lý do dù giấy tôi năng hòa dù nó muốn mua dân chúa mua tăng mừng plong tu tà li dù giấy tôi năng rong chỉ xếp hệ chỉ lì hiện trong lăng tư ta sĩ rong lý năng phăng khi sáng dù thia phăng thiệt tăng mừng plong tu cho dù tà li chỉ hai dù giấy tôi năng qua nọ qua chữ là do tiền dù giấy tôi năng qua liệu qua tế qua đã qua do là sĩ dù ở hậu lử la lùa đi trả là si do tiền dùng chùa tao tiền dùng mua những chùa mua tế tôi năng khi sáng dù là bên thiệt tâm bằng chỉ plong tu rồi dù tà li và chính nhân chẳng thì dù dân chỉ plong chỉ tu yêu khó tay khó tua chỉ dù rong mua những người nâng ra đi nó là ba dù nhà dùng mấy người nâng ra đi nó cho là ba dù lỡ nó chị gần nâng ra nó cô tôi nhận là ba tàu trả tàu cho dân chúa là xì lọ đời tàu tăng mừng plong tu xử lý do mua nâng phê thoát xử lý hiện xã yếu liệt dị thia thoát xử
khi sang dù em thiệt tấm mong plon tu cho dù sư chỉ hay dù qua phá tư kệ tư tua lò xi nàng ra giấy tu dù ba đời thiết tàu trả tàu cho plon tu cho dân chúa và lỡ thoát xử lý hiện xếp hệ trâu dù nó yon tia dù tàu trả cho dân chúa cho năng lý hiện tàu họ dù lúc năng mù nhớ tu mùa mỗi lúc xe rong lúc chùa dù thia dân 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 trâu dù chỉ có dù ga thọ tàu cho họ dù lúc năng ta chỉ do để tụi năng thư xếp hệ lý hiện xả lò thuộc chế dù thia xả lò chỉ tao mong plon tu trâu dù thia mỗi lúc xe khi sang xả qua hệ trâu dù xứ nó chèn tụi nó nếu chỉ mua phần xuồng ga lò tàu cho họ dù lúc năng thia là nhọc qua biết xả qua hệ trâu dù xứ chỉ nâng ra tới mua tàu trả một lợi chỉ dấu ở trâu coi cho năng hệ cho dân chúa nó ga chỉ tàu lò cho họ dù lúc năng nâng ra giấy tôi dùng món đĩa tàu trả họ dù lúc năng là do dù tụi khăn mù chỉ mỗi hai lần lời tiền nâng ra giấy tôi tàu trả đó sắp lông tu thia dân chúa rộng hàng nhớ dùng chúa tàu tiền dù giấy tôi năng mua dân chúa mua năng khi sang mua năng uốn chia kế qua hệ cho dù tà li chỉ dùng mỗi người nâng ra thì nó cho lọ ba thì thái bỏ hử dù dấu ở trâu coi dù nó chỉ mua tấm bằng lông tu chưa sáng cô yêu cho dù nó và hậu lử là cả nó trừ lo thế dù nó và là và luộc lo ấy giờ chỉ mua dân chúa mua tên hàng và lỡ khi sang dù xử lý dù tàu hậu lử rong tàu la luộc rong ấy là hăng sát thua sát chỉ tấm bằng lông tu trâu dù nó chỉ giờ dù mua nâng ra lại khi cái tiền cho xe dấu ở trâu cọp giờ dù tụ khăn nó dùng chỉ tấm bằng lý trả nó lò nếu cô yêu bông khỏi nhau khỏi xí xuôi già nếu cô yêu thâu là trâu khỏi rong thía kệ rong trâu dù chỉ nâng ra giấy tu ba trâu dù xa plon tu thía ba tàu trả dân chúa rong hãng ấy giờ tiền dùng chúa tàu tiền giấy tu năng mua plon mòn tu mua dân chúa và hệ sạp hệ trâu dù tà li chỉ rong mua nâng ra ba dù trâu thao lên tàu nâng ra tàu trả dân chúa thía tàu trả tiền plon tu nó lợi nâng ra nếu cô trồng giấy tu và do dùng mua nhớ cho họ và họ trẻ lỡ nó chị và bé nó nếu tôi nhận cho lọ ba tàu dù nó gọi dù nó và mang một trò sơ sầu kế khử nhà khử chia xử lý giờ dù ở hậu lử là cả nó chứ và là và luộc chia và đó chỉ là cô si giờ dùng mỗi người nâng ra thì nó xấu dù lợi chỉ cô li tàu mua hành tờ nâng ra giấy tu mua công hùng gia chín tàu giờ dùng mỗi nâng ra nhớ họ và họ trẻ khi tàu tiền dù lúc và lúc trẻ giờ chỉ bố cọ xem măng câu chỉ bố cọ giờ tụ khăn nó mua xót xe lọ long cong giờ ở trâu cọ giờ kéo ở lại ở lụa là một tàu rong kéo ở hậu lửa là cả nó chứ là cọ giờ nó thâu lưỡi tôi năng mua chỉ mua hơi chỉ có mua trồng lo trồng năng chỉ chia thân cả thì có mua trồng tú la lụa sẽ đỡ tôi còn tiền đó dù chỉ mua hai lần lời cho ở hậu lửa là cả nó chứ thì cho vào giờ nó ở lại ở lụa lo chỉ dùng mua năng ra thì nó là ba dù hàng giờ hai tiền dùng mỗi người năng ra thì nó lỡ nên giờ khi tàu tiền dù kéo ở hậu lửa là cả nó chứ là dù ở trâu còn giá ký tàu dùng gì là do li đồng lo tiền về tầm năng tàu dùng gì thế cô dùng mua trồng lo trồng năng trần chân thân và chú dù tệ ta li xoay rau thầu dùng chỉ tấm mặn thế xoay rau thầu dù nó trâu tấm mặn họ cho dù ở la lùa lò quý dạ do dùng cho tàu để dù cho la lùa dùng những qua lò lần để xong chỉ mù cho họ tư thế chỉ mua năng tư còn tiền thôi dù chỉ mua năng tư lọt thân gà dù chỉ do dùng mỗi người năng ra đi nó lọt ba dù lời cô dù ở trâu cọ chú trồng tú la lụa thế cho năng trần chân cho năng mua nhia là chỉ trồng lo trồng năng trần chân lọt thân gà dù thế dù chú trồng tú la lụa lo tôi còn tệ ba dù dù ở trâu cọ dù cho la lụa nó một tàu rong dù cho la lụa nó kia tàu rong có mua tí năng thân gà dù mua tí năng trong bao dù thia có mua sẽ đều là còn tệ ba dù ở hậu lử la lụa ok chỉ mua hai lần lời hay tiền cho dù ở la ở lụa là dù dân rồng xí in gần nâng ra thì nó ba dù hắn thâu lên tới do hai tiền dù tụ khăn nó họ chịu ở la ở lụa thia dù ở liêu ở tế ở đạo ở do xứ là cô si do dùng mua in gần nâng ra thì nó ba lợi chỉ cho ở liêu ở tế tụ chết tụ chú nó lò cô dù ở trâu có dù mua có mong hồng rồng có dù tụ chết tụ chú lò vạ thế có dù nó và đó chỉ là cô và mang tua dù ở chỗ có dù nó lú năng mà lòng bầu ít cái rù là do lòng một trâu kệ rồng kệ trâu thế có dù lú năng tôi dần mua nhà xem lúa nụ tàu chỉ đằng ra mua hai lò lử do hai tía sẽ đợi chỉ nhẹ chỉ răng là cô bồi chơi
ta chỉ do nhà thiên chân ở họ khi sẽ xí lò này yêu ba tôi yêu lúc năng lòng mù nhà li yêu xã chỉ cho thế trả chỉ cho chỉ mỗi hai lò lời năng ra với tu ba rồi sa hậu lử la lụa lò do yêu kế cứ nó cứ hậu cứ nhà cứ chia rong cơ gầu đi thế ai yêu tiền lên tiêu hoàn chân thế nhà rồi sa không sớm mong lò cô tôi yang xí ngờ năng ra li nó chỉ hai yêu la lụa chỉ hai yêu hậu lử la cả nó chứ yêu liệu tê tôi chia tôi chủ mua thế yêu đã chỉ lò cú xí tàu tân thọ thôi nên đời giờ thiếp lâu giờวันnăng ra ba tàu chỉ năng ra cô yêu ý gỡ và rong cho lò xí ba chưa sáng giờ cho nhiệt gì chính gỡ và yêu nó mua mình nhồi nhúa xử lý cho và yêu dân mua mình nhồi cho trong lợi lò và lại hay yêu cô bảo năng xí tàu tân thọ họ cho yêu họ chỉ mua mình nhồi kia mua mình nhồi nhúa lò yêu cô hay giờ rong xí xử lý cho và yêu tôi mua mình nhồi cho trong lăng lợi ta chỉ rong đi yêu tên mình tôi mình nhồi chìm long lù tên mình tôi mình nhồi phăng tờ tớ châu là yêu cô sĩ ngờ năng ra thì nó pa chỉ này cô yêu pa bỏ hử yêu tên mình tôi mình nhồi hậu và hậu chế còn yêu tên mình tôi mình nhồi chỉ chiêm long lù tua thì mỗi hai lò lời yêu yêu một tú muốn xài chống dạ chỉ lý chào là yêu mỗi ngờ năng ra thì nó nhớ hậu và hậu chế chỉ này cô yêu pa còn yêu tên mình tôi mình nhồi hậu và hậu chế ý tu ở tu nó chỉ chia thêm long lù thêm mỗi nhà chiêm pro nô tua chỉ này nhớ ba đầu phần đầu yêu cho tu coi cho tu nhớ họ vào hậu chế hậu yêu tu chỉ chia thêm long lụt tua ấy cho yêu tu họ mua mình tu mình nhọ mua tu muốn xài cho trống là yêu xí ba rồi yêu tên mình tu mình nhọ hai nhà rồng hai nhà vào rồi yêu tên mình tu mình xài rồng thế chỉ chia tua họ đôi lý cho yêu tu họ thì mua mình nhọ tới chỉ yêu họ muốn xài gầu sư yêu chỉ mua tu lý nào lò yêu cô bỏ lăng xí tàu ý hàng gầu yêu hai tiền yêu mua xài gầu sư yêu chỉ mua tu nó chỉ yêu xí ngờ năng ra đi nó ba lợi chỉ cô yêu ba sơ công sơ mong trâu sát sầu mê tu yêu ở trâu còi yêu nó mua tú tua chỉ mua hai lo lời tiền cho nên chỉ chính ngờ và yêu nó yêu mua mình nhọ tới chỉ muốn xài sữa chỉ mua tú chỉ chỉ năng ra ba yêu ở trâu còi yêu nó mua mình nhọ tú tua thôi đi cho yêu nó những ít sự chỉ mua mình nhọ thiếp mua mình nhọ nhua chỉ yêu cô bỏ lăng rong xí ngờ năng ra nó hàng yêu hai tia yêu tụ khang yêu yang nó chua thiệt chua suốt chi chua là yêu hai tia yêu yang thiệt hậu kế kho yêu tụ khang chi chua ta chỉ mua chỉ tàu mình nhọ chỉ yêu cô tôi yang muốn thiệt yêu lính ngờ năng ra thì nó cho lọ ba yêu chỉ ngờ năng ra nó cô tôi yang yêu lọ sáu lọ ba rồi yêu sa công mong mình tu mình nhọ yêu ở châu còi yêu nó mua tu mua xài cho li khỏi yêu nhẹ yêu sa tua thế mỗi hai lọ lời thì do cho vào dù nó họ chỉ năng ra sáu rồi sáu con mong mình tu mình nhọ chỉ dù tê mình tu mình xài vào dù tàu lòn tới nếu cô giờ do ít tu năng chẳng chăng giờ chỉ do ít tu năng đó đi do tiền dù họ chỉ năng ra sáu rồi sáu con mong mình tu mình nhọ chỉ dù tê mình tu mình xài dù tàu lòn tới giờ thầu lỗi tu năng chẳng chăng sơn trề chỉ chia long lù thia giờ tòn tê giờ thầu lỗi tu năng mua nhà chiêm luôn nô tàu chỉ mỗi hai lo lời tiền năng ra do có xí một sáu rồi sáu có mong mấy tú mình nhọ chỉ mua kia lọ cô tôiยัง有八个 mua ở lăng tú bé lăng tú nhau họ vào họ chơi chỉ chia thế dù cho mấy tú mình nhọ do dù xí năng ra sáu lời ở lại hành đời giờ tú trận xài lọ cô giờ chỉ chia long lù mua nhà chia tua chỉ do cho nên chỉ chính người dù ยัง xí dù tao đâu xong lọ do thì dù ยัง thì hậu kế kho chi chua mua chỉ tao mình nhọ chỉ rong xí năng ra ba yêu mua năng ra lời khai tàu hay tiền lý trả lò cùi tôiยัง yêu ba có yêu mua tàu mấy tú mình nhọ do cho dù nó chỉ tàu mua nấu nhông thế dù dân chừng lùa lùa dù chờ xa tàu mấy tú mình xài chỉ xí năng ra ba năng ra phần đầu do mua lời chỉ yêu ở trâu có mua tú chống đùa chỉ do tía cho vào dù nó nhưng xí dù nên thế ta xí dù mua chỉ tàu mình nhỏ lọ vào lại hành đời muốn thì dù anh ngờ năng ra đi nó cho lọ sao con sớm mong trâu dù yêu ba có yêu mua mấy tú mình nhỏ tàu dùng gì tua thế thôi nên đỡ lời do dùng món năng ra nhớ cho họ vào hậu chế là gì cô yêu ba họ cho coi yêu khu nhà gì nó xí lưu xí hậu sang chỉ mà kể xí cha xí chê xí trò nhỏ đã chỉ lo yêu ở trong coi yêu lúc năng nó cứ hậu lòn dê tề mua mấy tú mình nhọ trong ở trong coi yêu nó lúc năng vào băng mua nhà chiêm luôn nô rùm là giá tòn tê chị dân thì mua hành tờ năng ra thì nếu ba tòn nó đâu tròn đầu dạ
ta chỉ cũng mất thả cho nó bao luôn chứ lù chỉ chẳng chẳng thì nó đâu sẽ đời ai cho đâu cho nên họ hay tiệt nhà thiên chân đó sẽ sầu không sẽ có mong nó lò muốn thì vừa lấy người nâng ra thì nó cho lọ sơ thiệt cho lọ bỏ hư dù nhiều ba tao dù rồi rong nhà li dù sa chỉ cho chỉ có sẽ đời dân rong hay tiệt do dù họ hay tiệt dù chỉ nhà chính chân nó lò cô bỏ chơi do dù họ nhà hoàn chân hay dù họ tiệt sao tao cho lọ sơ lọ ba thiệt nó lò dân rong muốn thì vừa lọ cho lại chỉ cho lọ xí li nó xứ giờ thì dù bùi giờ tao kết khứ ta là lọ cho chỉ dù giờ tao ra một thọ cho ship phứ là để cho là họ cho rồi sẽ sầu chú chỉ lông mẹ là để phá công móng còn là họ bao mót chạy cho chi phê chi chỉ rong tự chỉ họ mà mót sạch chi trâu chi có trâu trâu chú chỉ lông mẹ trâu thì họ mót cho lọ chơi công chơi mong rồi dù ít khu nè chỉ là để dù cho công mong có rồi rong chỉ dù mà lấy cho lọ xí theo li ba tàu dù giờ thầu thì dù nó mót chơi công mong chơi và dù tu theo họ mót trâu ra trâu ra trâu là do thì dù chỉ hậu lửa trâu nửa lỡ nó chị dù sao tàu đó chỉ là dù thọ nửa chị cứ dù tàu trở lại khỏi dù nhà dù chơi thiệt chị khó nó mất hai lần lời thì sẽ sầu không sao cũng mong nó giờ cho họ chuyển chân là cô phải chơi cho họ chân là cô khi sẽ xí giờ dù mỗi người nâng ra thì nó ba dù lời cô tôi nhận nhập ba có dù nó là thâu thôi giờ chỉ rong ở kia trở lu sẽ hở cho nhau thiệt kia trở lu nó luôn lì mùng ấy dân li hay ta hay đùa với hay tía cho họ dân lòn dân rong muốn thì vô lọt sớ lọt bát trâu thì giờ cho nên họ hay tía chỉ bỏ cá một dọn thì vô nhớ được họ tư lò do nên họ xả tàu mua xe chở sầu nhà trốn chờ trâu xả tàu một bò hư tít tháiอยู่ทุกครั้งtheo một baอยู่ที่เตี้ยนอลอnên chỉว่าxe đê tôiยังsòng đó sòng đời theo hồ xả tông trâu cổ sai những thao tàu nhớ trâu lên đời nặng ra nó chè cho cô thay nó chỉ đi cho cô ly ấy giờ hai tiền này họ xả tàu bây giờ không sẽ có mong cho một bán thiệp bỏ hưอยู่lúc năng nên lúc năng là do tiền thì thay bỏ hư nên tụ khăng nó lò nên chú sẽ đến nên tôi nhận sẵn đó sẵn đời khi hồ sơ tông cho cô tàu nè ấy ở đây hay không sẽ có mong gì nên nhớ trong thời tụi nhà tụi dân xứ do cho họ nhà họ dân lò cô sĩ cho họ chỉ nhà chính dân là cô bồi chơi chỉ cụ trộm mất hà cho nên gần nâng ra nó càng luôn sẽ lùi mềm mềm nó cho sẽ được tóm long sư để cụ vào thế chia sẻ hai tiền cho bọn nè là cho cụ chỉ tới sau này cụ họ có báo cho nó càng chị ấy theo lý họ báo cho một sĩ cho dù luôn năng chỉ nhớ đầu ra nó cũng mất hà là do tiền mất biển mình chỉ lo sầu cho trên nó em mất chi nó lo bây họ mà một sinh chỉ đùa nhớ trâu lấy ra chia cho gì toàn đây thầu cơ nó thầu cái trồng sai trồng nông sơ đều chuẩn chỉ đầu cho cái nó cái nhớ rồng